Xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của Ngọc Thơ Vlog nha. Thì hôm nay mình sẽ đi giải đáp thắc mắc cho các bạn là thường ở trong những cái tòa nhà chung cư, những cái tòa nhà cao tầng thì thường là nó sẽ xuất hiện những cái đầu như thế này. Thường là nó sẽ xuất hiện những cái đầu như thế này. Thì mình sẽ giải đáp thắc mắc cho các bạn là cái này là cái gì và bên trong nó có cái gì nha các bạn. Mình chuẩn bị cái đầu báo mới luôn nha các bạn. Như cái con này là cảm biến khối nha các bạn. Khi mà tòa nhà mà xuất hiện khói là cái này nó sẽ nhận cái tín hiệu khói, là nó báo về cái tủ, sẽ phát ra cái loa báo cháy. Bây giờ mình mở nó ra xem là bên trong nó có gì nha các bạn. Cái này là cái vỏ chụp mà. Cái này là cái lưới chống bụi nha các bạn. Lưới chống bụi. Các bạn ha, trong này nó chỉ có cái bộ mạch điện tử thôi. Đây là cái con mắt cảm biến nha các bạn. Khi mà có khói là nó sẽ đi vào đây, nó làm mù cái con mắt này thì nó sẽ báo tín hiệu về cái tủ. Ok, mình lắp nó lại thôi. Ok các bạn.
Rồi, mình đã cho các bạn xem là bên trong cái đầu này nó có cái gì rồi nha các bạn. Mình xin kết thúc video đây nhé. Các bạn xem video mà thấy hay thì nhớ like và đăng ký ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video nha.